Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Confessions of a Frustrated Housewife, tiếng Ý, La moglie di mio padre, do Andrea Bianchi đạo diễn, là một bộ phim tâm lý, tình cảm đậm chất Ý, đan xen yếu tố kịch tính và gợi cảm, khai thác sâu sắc những khủng hoảng trong hôn nhân và ham muốn bị kìm nén. Phim có sự tham gia của Carol Baker, cùng các diễn viên Adolfo Celi và Cesare Barro. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu nội dung cốt truyện của bộ phim. Bộ phim bắt đầu bằng khung cảnh Laura, một người phụ nữ trung niên quý phái, đang cố gắng hâm nóng mối quan hệ với chồng mình, Antonio. Mối quan hệ giữa họ đã trở nên rời rạc do Antonio không còn hứng thú với Laura. Laura bắt đầu bằng việc cố gắng thu hút Antonio qua những bộ trang phục gợi cảm và những hành động quyến rũ. Tuy nhiên, Antonio thường phớt lờ và có những hành động không quan tâm đến vợ. Anh ta thường xuyên rời nhà một cách bí ẩn, khiến Laura nghi ngờ về những người phụ nữ khác trong cuộc đời anh. Tuyệt vọng, Laura tìm đến một gái mại dâm để học cách làm mới mối quan hệ. Tuy nhiên, những gì cô học được chỉ khiến cô cảm thấy xa cách hơn với Antonio. Trong khi cố gắng làm Antonio thay đổi, Laura bắt đầu để ý đến Claudio, con trai riêng của Antonio từ cuộc hôn nhân trước. Claudio là một chàng trai trẻ, sôi nổi và có vẻ quan tâm đến Laura theo cách mà Antonio không làm. Mối quan hệ giữa Laura và Claudio ban đầu chỉ là những cuộc trò chuyện thông thường, nhưng dần dần trở nên thân mật hơn. Claudio, bị thu hút bởi sự quyến rũ trưởng thành của Laura, bắt đầu thể hiện tình cảm với cô. Laura cảm thấy được chú ý và khao khát bởi Claudio, dần dần bị cuốn vào cảm xúc này, dù cô biết điều đó là sai trái. Một buổi tối, trong lúc Antonio vắng nhà, Laura và Claudio đã có một cuộc gặp gỡ thân mật. Đây là lần đầu khi Laura cảm thấy thực sự được yêu thương và ham muốn sau một thời gian dài cô đơn. Khi Antonio bắt đầu nghi ngờ về hành vi của Laura và Claudio, ông theo dõi họ và phát hiện ra mối quan hệ này. Một cuộc đối đầu nảy lửa xảy ra, trong đó Claudio đổ lỗi cho Antonio vì sự thờ ơ của anh với Laura, còn Antonio đổ lỗi cho Laura vì sự suy đồi của gia đình. Laura cuối cùng nhận ra rằng mối quan hệ với Claudio không phải là giải pháp cho sự cô đơn của cô. Cô quyết định rời bỏ cả Antonio lẫn Claudio, tìm kiếm một cuộc sống mới cho chính mình, không phụ thuộc vào đàn ông. Tuy nhiên, điều này vượt quá cái tôi Latin của Antonio có thể chịu đựng được. Confessions of a Frustrated Housewife là một bộ phim gây nhiều tranh cãi, nhưng đồng thời cũng rất đáng xem với cách xử lý nhân vật sâu sắc và diễn xuất ấn tượng. Bộ phim kết thúc trong một bầu không khí buồn bã và bi thương, nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tìm kiếm giá trị bản thân và thoát khỏi những mối quan hệ độc hại. Bộ phim là một lời nhắc nhở mạnh mẽ rằng sự thiếu giao tiếp và thấu hiểu có thể dẫn đến sự tan vỡ của bất kỳ mối quan hệ nào. Mối quan hệ giữa Laura và Claudio là một trong những yếu tố trọng tâm và đầy tranh cãi của bộ phim. Mối quan hệ này không chỉ là một câu chuyện về sự phản bội, mà còn phản ánh sự khủng hoảng cảm xúc, tâm lý và khao khát bị dồn nén trong cuộc sống của Laura. Laura, một người phụ nữ trung niên, đã trải qua một cuộc hôn nhân đầy thất vọng với Antonio, chồng cô. Trong khi đó, Claudio, con trai của Antonio từ một cuộc hôn nhân trước, là một chàng trai trẻ, đầy sức sống và hấp dẫn. Mối quan hệ giữa họ không chỉ là tình yêu hoặc dục vọng, mà còn phản ánh sự đối lập giữa những thế hệ. Với Laura, như là người phụ nữ đã chịu đựng sự cô đơn và không còn cảm nhận được tình yêu. Trong khi Claudio, mặc dù trẻ tuổi, lại là người mang đến cho cô sự quan tâm và sự cuốn hút mà cô chưa từng cảm nhận được từ Antonio. Điều này dẫn đến sự nảy sinh những cảm xúc lạ lùng và mâu thuẫn trong Laura. Cô cảm thấy được sống lại khi được Claudio chú ý, và sự tươi mới trong mối quan hệ này trái ngược hoàn toàn với sự nhàm chán trong hôn nhân với Antonio. Tình cảm giữa hai người là một sự pha trộn giữa ham muốn tình dục và sự khao khát được yêu thương và chú ý, những yếu tố mà Laura đã không còn nhận được từ người chồng của mình. Mối quan hệ này có một yếu tố quan trọng, đó là tính cấm kỵ. Laura là mẹ kế của Claudio, và việc họ nảy sinh tình cảm với nhau là một hành động không chỉ phản bội chồng cô, mà còn đi ngược lại với những chuẩn mực đạo đức của xã hội. Tuy nhiên, bộ phim không chỉ đơn thuần coi đây là một hành vi tội lỗi, mà còn làm nổi bật sự mâu thuẫn trong tâm trí Laura. Cô không chỉ bị ám ảnh bởi những cảm xúc mãnh liệt với Claudio, mà còn cảm thấy tội lỗi và xấu hổ về hành động của mình.
Trong khi Laura chịu đựng sự giằng xé giữa khao khát và cảm giác tội lỗi, Claudio lại không có sự dằn vặt này. Anh thể hiện sự thản nhiên và tự do trong mối quan hệ của họ, dường như không cảm thấy áp lực hay sự cấm đoán nào. Điều này tạo ra một sự đối lập mạnh mẽ giữa hai nhân vật. Laura, người trải qua nhiều đau khổ trong hôn nhân, tìm kiếm một sự thỏa mãn tâm lý lẫn thể xác, trong khi Claudio lại bị cuốn hút bởi một sự tò mò về tình dục và mối quan hệ với mẹ kế mà không có sự thận trọng hay lo lắng về hậu quả. Tuy nhiên tình cảm của họ không thể duy trì lâu dài, vì nó vốn dĩ không bền vững về mặt đạo đức và xã hội. Những khoảnh khắc lãng mạn giữa họ dần bị thay thế bởi cảm giác tội lỗi và sự mâu thuẫn bên trong mỗi người. Laura không thể tiếp tục sống trong một mối quan hệ cấm kỵ và đầy mâu thuẫn như vậy, và việc rời bỏ cả Antonio lẫn Claudio là cách cô tìm kiếm sự giải thoát cho chính mình. Đối với Claudio, sự quan tâm của Laura chỉ là một phần trong quá trình khám phá tình dục và khát vọng tình yêu. Nhưng anh không phải là người đứng trước những hậu quả của mối quan hệ này. Còn đối với Laura, tình yêu và ham muốn dành cho Claudio không chỉ là một cuộc phiêu lưu tình dục, mà là một cách để cô thể hiện sức mạnh bản thân và tìm lại sự tự do trong một cuộc sống đã bị kìm hãm bởi chồng và những quy chuẩn đạo đức. Nhìn chung, dàn diễn viên đã làm tốt vai trò của mình, giúp truyền tải các xung đột tâm lý và cảm xúc phức tạp trong câu chuyện. Bộ phim không chỉ dựa vào kịch bản mà còn được nâng tầm nhờ diễn xuất của các diễn viên, đặc biệt là Carol Baker. Carol Baker trong vai Laura mang đến một màn trình diễn ấn tượng và đầy chiều sâu khi hóa thân vào Laura, người phụ nữ trung niên đang vật lộn với cuộc khủng hoảng hôn nhân và cảm xúc. Baker thể hiện sự phức tạp của nhân vật qua từng ánh mắt, cử chỉ và biểu cảm khuôn mặt, từ sự tuyệt vọng, cô đơn cho đến khao khát và cảm giác tội lỗi. Adolfo Celi trong vai Antonio, người chồng vô tâm và lãnh đạm, với một phong cách diễn xuất điềm tĩnh nhưng đầy sức nặng. Celi thể hiện Antonio như một người đàn ông giàu có, tự mãn, không còn hứng thú với hôn nhân và thường xuyên phớt lờ vợ mình. Cesare Barro trong vai Claudio mang đến sự trẻ trung, táo bạo và đầy cuốn hút trong vai Claudio, chàng trai trẻ bị cuốn vào mối quan hệ cấm kỵ với mẹ kế. Diễn xuất của Barro làm nổi bật sự đối lập giữa Claudio và Antonio, đồng thời tạo ra sức hấp dẫn tự nhiên đối với Laura. Một điểm nổi bật trong phim là sự tương tác ăn ý giữa các diễn viên chính. Carol Baker và Cesare Barro có sự hòa quyện cảm xúc mạnh mẽ, tạo nên những khoảnh khắc vừa quyến rũ vừa căng thẳng. Baker và Celi, mặt khác, mang đến một sự lạnh nhạt đầy ý nghĩa, làm nổi bật sự rạn nứt trong mối quan hệ vợ chồng. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.